Hội Cơ điện thành phố Đà Nẵng được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ký quyết định cho phép thành lập vào ngày 8 tháng 9 năm 2023. Tiếp nối sự thành công của 6 mùa giải trước, tháng 3 này, nhân dịp Ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3 và hưởng ứng 49 năm ngày thành lập thành phố Đà Nẵng và các ngày lễ hội lớn, Hội Cơ điện thành phố Đà Nẵng tổ chức giải bóng đá HVAC lần thứ 7 năm 2024 với 20 đội bóng tham dự: Hội Điện lạnh quận 3, Hội Điện lạnh Thanh Khê, Hội Điện lạnh Liên Chiểu, Hội Điện lạnh Cẩm Lệ, Hội Điện lạnh Hòa Vang FC, Khoa nhiệt Bách khoa Đà Nẵng, Khoa nhiệt Cao đẳng nghề Đà Nẵng, Khoa nhiệt Giao thông vận tải, Khoa cơ khí sư phạm kỹ thuật, Daikin FC, Mitsubishi Electric FC, LG FC, Kruger FC, Thịnh Châu FC, Phước Sơn FC, Công Quốc Hương FC, Asia Green FC, Thiên Sinh An FC, Sumikura FC, Intenpai FC. Một giải bóng đá được tổ chức với quy mô lớn, 47 trận đấu được diễn ra sẽ mang đến cho khán giả những trận cầu rực lửa, những pha bóng đẹp mắt. Giải bóng đá HVAC lần thứ 7 năm 2024 với những giải thưởng vô cùng hấp dẫn, kịch tính, hồi hộp, sôi động, cùng chờ đón nhà vô địch mới của năm 2024. Khai mạc giải sẽ được tổ chức vào ngày 27 tháng 3 năm 2024 tại sân bóng đá quận Thanh Khê, địa chỉ 21 Hồ Tương, quận Thanh Khê, Đà Nẵng. Chương trình gala tổng kết giải sẽ được tổ chức tại nhà hàng Đại Hỷ 187 Hà Huy Tập, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Kính mong quý vị khán giả và những người hâm mộ bóng đá tới sân cổ vũ và đón xem những trận đấu của giải bóng đá HVAC lần thứ 7 năm 2024. Hội Cơ điện thành phố Đà Nẵng xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các đơn vị nhà tài trợ đã hỗ trợ và dành sự quan tâm, góp phần vào sự thành công của giải bóng đá HVAC lần thứ 7 năm 2024.